Tây Thiên, tọa lạc tại tỉnh Vĩnh Phúc, từ lâu đã được biết đến là một trong những trung tâm tín ngưỡng lớn nhất của Việt Nam. Nơi đây không chỉ là một địa danh lịch sử, văn hóa mà còn là một điểm đến tâm linh thu hút đông đảo du khách thập phương. Với hệ thống đền, chùa cổ kính, kiến trúc độc đáo và không gian linh thiêng, Tây Thiên đã trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn nhất của du lịch Việt Nam. Đến với Tây Thiên, du khách sẽ được đắm mình trong không gian linh thiêng của các ngôi đền, chùa cổ kính. Đền Thượng, với kiến trúc độc đáo và vị trí đắc địa, là tâm điểm của khu di tích. Đền Thõng, với vẻ đẹp cổ kính và sự linh thiêng, cũng là một điểm đến không thể bỏ qua. Bên cạnh đó, du khách còn có cơ hội tham quan Thiền viện Trúc Lâm Tây Thiên, một không gian yên tĩnh để tu tập và tìm hiểu về Phật giáo. Không chỉ có giá trị về văn hóa và tâm linh, Tây Thiên còn sở hữu một vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ. Nơi đây có những ngọn núi cao sừng sững, những cánh rừng xanh mướt, những dòng suối trong vắt, tạo nên một khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Cách cổng tam quan Tây Thiên khoảng 3 km là đền Trình Quốc Mẫu Tây Thiên, hay còn gọi là đền Cả, thuộc thôn Yên Trung, xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc. Nơi đây thờ Quốc Mẫu Lăng Thị Tiêu và là một phần trong quần thể của khu di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh Tây Thiên. Cổng Tam Quan Tây Thiên, cánh cổng vào thế giới tâm linh. Cổng Tam Quan Tây Thiên là biểu tượng của sự linh thiêng, là nơi chuyển tiếp giữa thế giới trần tục và thế giới tâm linh. Với kiến trúc độc đáo, cổng Tam Quan không chỉ là một lối vào mà còn là một tác phẩm nghệ thuật mang đậm nét văn hóa truyền thống. Khi bước qua cổng Tam Quan, du khách như được bước vào một thế giới khác, một không gian thanh tịnh và linh thiêng. Cổng Tam Quan thường được xây dựng theo kiểu 3 gian 2 trái, với hệ thống cột, kèo, mái ngói được chạm khắc tinh xảo. Mái ngói cong vút, được trang trí bằng những hình tượng rồng, phượng, tạo nên một không gian uy nghiêm và trang trọng. Đôi câu đối được treo hai bên cổng, thể hiện những câu chúc phúc, những lời răn dạy về đạo đức. Hệ thống bậu đá với những hình rồng uốn lượn tinh xảo là một trong những nét đặc trưng của kiến trúc cổng Tam Quan. Cổng Tam Quan không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là một biểu tượng văn hóa. Hình ảnh cổng Tam Quan đã trở nên quen thuộc trong đời sống tâm linh của người Việt. Nó xuất hiện trong nhiều tác phẩm văn học, nghệ thuật và trở thành một phần không thể thiếu trong kiến trúc của các ngôi đền, chùa Việt Nam. Khi đến với Tây Thiên, du khách không chỉ được chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc độc đáo mà còn được trải nghiệm không gian tâm linh thiêng liêng. Cổng Tam Quan là điểm dừng chân đầu tiên, là nơi du khách gửi gắm những mong ước và cầu nguyện. Điểm đến tiếp theo là đền Thỏng. Nằm ngay dưới chân núi Thạch Bàn, cách thành phố Vĩnh Yên 22 km, trên tuyến quốc lộ 2B đến khu nghỉ mát Tam Đảo. Đền Thỏng là cửa ngõ đưa chúng ta về với mẫu và đến thăm một quần thể kiến trúc cổ nằm hòa quyện với cảnh thiên nhiên của núi rừng Tam Đảo. Đền Thỏng tọa lạc trên khu đất bằng phẳng, có thế đất thuận, tạo điều kiện cho du khách thưởng ngoạn cảnh đẹp kỳ vĩ của thiên nhiên và tài năng của con người. Đến với nơi đây, du khách còn được chiêm ngưỡng cây đa chín cội, nằm ngay tại sân đền Thỏng đã có niên đại hàng trăm năm tuổi, là biểu tượng linh thiêng,
làm tôn lên vẻ đẹp của khu danh thắng vẫn tại nơi đó, nay còn lưu giữ tấm bia đá được bảo tồn nguyên vẹn. Có nội dung Tam Đảo Linh Sơn là một chứng tích lịch sử văn hóa rất giá trị, khẳng định danh thắng Tây Thiên đã được nhiều triều đại hết sức quan tâm và coi trọng, là nơi địa linh bậc nhất của cả nước. Khu di tích danh thắng Tây Thiên thuộc xã Đại Đình, huyện Tam Đảo được nhà nước xếp hạng là di tích danh thắng cấp quốc gia từ năm 1991. Nơi đây không chỉ có thông reo chim hót, non sông Cẩm Tú mà còn là quê hương của quốc mẫu Lăng Thị Tiêu, người được Hùng Chiêu Vương lập làm chính vương phi. Tương truyền, quốc mẫu là người thôn Đông Lộ, xã Đại Đình, có công giúp vua mở mang bờ cõi, thống nhất Giang Sơn, dạy dân trồng lúa, giữ lửa trong buổi bình minh của dân tộc. Xong việc lớn, không màng danh lợi, quốc mẫu trở về nơi sinh ra mình và hóa tại đây. Truyền thuyết kể rằng, ở xã Đông Lộ thuộc vùng Tây Thiên, Tam Đảo, nay là thôn Đông Lộ, xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, có vợ chồng vị tù trưởng rất nổi tiếng là Lăng Phiêu và Đào Thị Liễu, tuổi đã gần 40 mà chưa sinh con. Trong một lần lên Tây Thiên cầu tự, bà họ Đào mơ thấy trong đám mây vàng có một quần tiên nữ khoảng 7 đến 8 người đang chơi vui. Người thì hát, người thì múa, người thì làm thơ, cho đến mờ sáng thì bay về phương Tây. Từ ấy bà cảm động trong người rồi có thai. 10 tháng sau, bà sinh được một người con gái sắc đẹp chim sa cá lặn, đặt tên là Tiêu, tên hiệu là Nhược Cẩm, lên 4 tuổi biết đàn hát, 6 tuổi hiểu thông văn võ, đến 12 tuổi đã nữ công, nữ tắc không gì là không tường tận, trở thành một trang nữ kiệt ở vùng Đông Lộ và một số huyện lân cận. Khi trong nước có loạn giặc thục, bà tuyển mộ ở các xã lân cận và huyện xung quanh được gần 4.000 tráng đinh. Đến thành Phong Châu, Việt Trì giúp nước, lại được vua Hùng giao thêm 2 vạn quân tinh nhuệ và 3.000 ngựa chiến đi đánh thục. Dẹp xong giặc thục, bà được phong là Tam Đảo Sơn trụ quốc mẫu đại vương. Đất nước hòa bình, bà lại trở về Đông Lộ, lập ra các cung sở để du ngoạn, chọn Tây Thiên trên núi Tam Đảo làm nơi ở. Trời sai 1.000 vị sứ giả xuống đòi bà về triều, bà tắm gội rồi ra đi. Truyền thuyết về vị quốc mẫu anh linh ở xã Đại Đình đã có từ lâu. Trải qua thời gian, truyền thuyết được lưu truyền qua nhiều thế hệ với nhiều chi tiết khác nhau, nhưng sự tích vẫn gắn với di tích, với dấu tích văn hóa vật chất hiện đang còn. Đông Lộ là nơi sinh, đền Đông Lộ nay gọi là đền Mẫu Sinh, đền Xóm Xín thuộc Đông Lộ là nơi mất, nay gọi là đền Mẫu Hóa. Ở ngay cổng đền còn cái giếng cổ, còn gọi là Mộc Dục Tỉnh, giếng tắm. Đình làng Sơn Đình là nơi bà luyện tập quân sĩ. Trong tâm thức nhân dân vùng xã Đại Đình cổ xưa, quốc mẫu là nhân vật có thật, xuất thân từ vùng nông thôn hẻo lánh, dân dã. Do tài năng và uy tín, tập hợp được lực lượng, giúp nước đánh giặc, trở thành một vị tướng tài ba ở thời đại vua Hùng. Cuộc nhân duyên của bà Lăng Thị Tiêu với Hùng Chiêu Vương ở núi Tam Đảo mở ra thời kỳ thịnh trị của quốc gia Văn Lang, phát triển văn hóa và đổi mới phong tục, xứng đáng là thời kỳ cực thịnh trong các đời vua thuộc 18 chi Hùng Vương. Với công lao to lớn với Tổ quốc và nhân dân, quốc mẫu Tam Đảo kết tập vào hệ thống Hùng Vương, không chỉ là nhân vật huyền thoại kỳ vĩ mà còn trở thành nhân vật lớn của lịch sử. Khi hóa, bà cũng hội nhập vào thế giới thần linh, mang tư chất là vị nhân thần của quốc gia Đại Việt, được thờ cúng theo thể chế bách thần. Không rõ nhân dân địa phương tưởng nhớ công lao, lập đền thờ quốc mẫu trên đỉnh núi Tây Thiên tự bao giờ. Chính sử chỉ xác nhận các triều đại phong kiến Việt Nam cường thịnh, từ Đinh, Lý, Trần, Lê, đều phong tặng quốc mẫu nhiều danh hiệu cao quý để tỏ lòng kính trọng. Hàng năm, các quan đại thần cùng nhân dân địa phương và khách xa gần 4 mùa hương khói. Phong tục ấy còn mãi đến bây giờ.
Nếu bạn đã từng nghe đến Tây Thiên, chắc chắn bạn sẽ không thể bỏ qua đền Cậu. Đền Cậu, nằm sâu trong khu rừng già của Tây Thiên, là một trong những điểm đến tâm linh đầy bí ẩn và thu hút nhiều sự tò mò của du khách. Khác với những ngôi đền khác ở Tây Thiên, đền Cậu mang đậm nét tín ngưỡng dân gian, gắn liền với những câu chuyện truyền thuyết ly kỳ. Với kiến trúc mộc mạc, nằm giữa khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ, đền Cậu mang đến cho du khách cảm giác yên bình và thư thái. Đến đây, bạn sẽ được đắm mình trong không gian linh thiêng, lắng nghe tiếng chim hót, tiếng suối chảy róc rách và tận hưởng bầu không khí trong lành. Theo truyền thuyết, đền Cậu được xây dựng để thờ một cậu bé có tài năng đặc biệt. Cậu bé này được cho là có khả năng giúp đỡ người dân trong việc chữa bệnh và trừ tà. Chính vì vậy, đền Cậu trở thành nơi linh thiêng, thu hút nhiều người dân đến cầu nguyện và xin phép. Với không gian yên tĩnh, thoáng đãng và bầu không khí linh thiêng, đền Cậu là nơi lý tưởng để bạn tìm kiếm sự bình yên trong tâm hồn. Đến đây, bạn sẽ có cơ hội khám phá một góc khác của Tây Thiên, một góc đầy bí ẩn và huyễn hoặc. Cáp treo Tây Thiên, hành trình khám phá vùng đất linh thiêng. Cáp treo Tây Thiên là một trong những tuyến cáp treo hiện đại và ấn tượng nhất Việt Nam, đưa du khách đến với vùng đất linh thiêng Tây Thiên, nơi nổi tiếng với các ngôi đền, chùa cổ kính. Với hệ thống cáp treo hiện đại, du khách sẽ được trải nghiệm một hành trình khám phá đầy thú vị và ngoạn mục. Chiều dài cáp treo Tây Thiên. Tuyến cáp treo Tây Thiên có chiều dài khoảng 2.480 m. Con số này cho thấy một hành trình khá dài, đủ để du khách có thể ngắm nhìn toàn cảnh núi rừng Tây Thiên một cách trọn vẹn. Thời gian di chuyển bằng cáp treo. Thời gian trung bình để di chuyển hết tuyến cáp treo là khoảng 9 phút trên chuyến. Tốc độ di chuyển của cabin khoảng 6 m trên giây, giúp du khách có đủ thời gian để ngắm nhìn cảnh quan xung quanh. Giờ hoạt động của cáp treo Tây Thiên. Thông thường, cáp treo Tây Thiên hoạt động từ 7 giờ đến 17 giờ 30 phút tất cả các ngày trong tuần, bao gồm cả ngày lễ, Tết. Tuy nhiên, để đảm bảo thông tin chính xác nhất, bạn nên liên hệ trực tiếp với đơn vị quản lý cáp treo hoặc tham khảo thông tin trên website chính thức trước khi đi. Tại sao nên đi cáp treo Tây Thiên? Tiết kiệm thời gian và sức lực, thay vì phải leo bộ những bậc thang đá dốc, cáp treo sẽ đưa bạn lên đến đỉnh núi một cách nhanh chóng và thoải mái. Cảnh quan tuyệt đẹp, từ trên cabin cáp treo, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh núi rừng Tây Thiên hùng vĩ, những ngôi làng nhỏ bình yên và những dòng suối trong vắt. Trải nghiệm mới lạ, cáp treo Tây Thiên mang đến cho du khách một trải nghiệm mới lạ và thú vị, khám phá vùng đất linh thiêng từ một góc độ khác. Những điểm nổi bật của cáp treo Tây Thiên. Hệ thống hiện đại, cáp treo Tây Thiên được trang bị hệ thống cáp treo hiện đại, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách. Cabin rộng rãi, các cabin được thiết kế rộng rãi, thoải mái, có cửa kính lớn giúp du khách ngắm nhìn toàn cảnh xung quanh. Tuyến cáp dài, tuyến cáp treo có chiều dài khá dài, giúp du khách có đủ thời gian để ngắm cảnh.
Giá cả phải chăng, giá vé cáp treo khá hợp lý, phù hợp với nhiều đối tượng khách hàng. Lời khuyên khi đi cáp treo Tây Thiên. Thời điểm đi, nên chọn những ngày thời tiết đẹp để có trải nghiệm tốt nhất. Chuẩn bị, mang theo máy ảnh để ghi lại những khoảnh khắc đẹp trên hành trình. An toàn, luôn tuân thủ các quy định về an toàn khi sử dụng cáp treo. Địa điểm tham quan sau khi đi cáp treo. Sau khi đến đỉnh núi bằng cáp treo, du khách có thể tham quan các điểm đến nổi tiếng như Đền Thượng, ngôi đền linh thiêng nhất trong khu vực Tây Thiên. Đền Thõng, ngôi đền cổ kính với kiến trúc độc đáo. Thiền viện Trúc Lâm Tây Thiên, một không gian yên tĩnh để du khách tham quan và tìm hiểu về Phật giáo. Các khu rừng nguyên sinh, khám phá vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên. Cáp treo Tây Thiên là một lựa chọn tuyệt vời cho những ai muốn khám phá vẻ đẹp của vùng đất linh thiêng này. Với hệ thống hiện đại, cảnh quan tuyệt đẹp và những điểm đến hấp dẫn, cáp treo Tây Thiên chắc chắn sẽ mang đến cho bạn những trải nghiệm khó quên.
Danh thắng Tây Thiên là hệ thống đền chùa, là sự thể hiện của hai đạo là đạo Phật và đạo Mẫu. Theo đó, đền Mẫu Tây Thiên là đại diện gần nhất với đạo thờ Mẫu. Địa chỉ của đền Mẫu Tây Thiên nằm ở núi Thạch Bàn, xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc. Đền thờ Quốc Mẫu Tây Thiên cùng chùa Tây Thiên là những điểm thờ chính ở danh thắng Tây Thiên. Đền thờ Quốc Mẫu Tây Thiên Lăng Thị Tiêu theo tương truyền là vương phi của vua Hùng Vương thứ 7. Bà có công cùng chồng thống nhất Giang Sơn, mở mang bờ cõi, xây dựng một thời kỳ thái bình thịnh trị cho đất nước khi dạy nhân dân cách trồng lúa, giữ lửa. Sau khi mất, bà được sắc phong là Quốc Mẫu Tây Thiên, được thờ phụng tại núi Thạch Bàn. Thường hiển linh giúp các đời vua hùng sau giúp nước lên được suy tôn Tam Đảo Sơn trụ Quốc Mẫu tối đại linh vương thượng đẳng phúc thần, chỉ sau thánh tản viên. Theo lý giải của sự tích, đền Quốc Mẫu Tây Thiên và chùa Tây Thiên đều cùng trên một độ cao trên núi Thạch Bàn, bởi chính nhân duyên cho vua Hùng thứ 7 và bà Lăng Thị Tiêu gặp nhau. Vua Hùng Chiêu Vương nghe tin ở núi Tam Đảo thường có quần tiên về tụ họp, nên đến đây ngự lãm. Đến nơi, vua thấy cảnh trí gấm hoa nghìn sắc nối nhau tựa lâu đài, suối xanh chằng chịt. Đầu núi có một am nhỏ với tên đề Tây Thiên cổ tự, nhà vua cho lập tràng cử chay lễ cùng các quan vào lễ bái. Sau đó, vua xuống núi và gặp bà Lăng Thị Tiêu, làm nên mối tình đẹp nhất 18 đời vua Hùng. Người đời sau lập đền thờ bà bên cạnh chùa để ghi nhận sự tích ấy. Cũng có dị bản khác cho rằng quê của Quốc Mẫu Tây Thiên ở đây, cũng là nơi bà hóa nên sau khi mất được thờ ở núi Thạch Bàn, lập điện thờ chính. Bên cạnh Quốc Mẫu Tây Thiên, những ngôi đền khác xung quanh còn thờ các mẫu cai quản trời, đất, non nước như Mẫu Thượng Ngàn, Mẫu Thượng Thiên, Mẫu Thượng Địa và Mẫu Thượng Thoại. Trong đạo Mẫu nói chung và ở hầu hết các đền, điện, phủ của tín ngưỡng thờ Mẫu Tam, Tứ Phủ, ta thường thấy có tôn tượng của Tam Tòa Thánh Mẫu với sắc áo đỏ, xanh, trắng lần lượt là tượng trưng cho miền trời, thiên phủ, miền rừng, nhạc phủ, miền nước, thoải phủ. Vậy Tam Tòa Thánh Mẫu gồm những ai? Mẫu Thượng Thiên. Mẫu Thượng Thiên còn được gọi là mẫu đệ nhất cai quản miền trời. Với quan niệm của dân gian về tứ pháp, pháp vân, pháp vũ, pháp điện, pháp lôi, thì Mẫu Thượng Thiên có quyền năng tạo ra mây, mưa, sấm, chớp và có liên quan tới văn hóa nông nghiệp lúa nước của dân tộc ta. Đền thờ Mẫu Thượng Thiên có ở khắp nơi nhưng nhiều và lớn nhất vẫn là ở những nơi mẫu giáng trần hoặc hiển linh, lưu dấu tích. Ngày hội chính của mẫu được biết đến là ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch hàng năm. Trong Tam Tòa Thánh Mẫu, mẫu đệ nhất thường tọa ở chính giữa trong màu áo đỏ. Mẫu Thượng Ngàn. Mẫu Thượng Ngàn còn được gọi là mẫu đệ nhị cai quản miền rừng núi. Bà là thánh mẫu gắn bó với con người, cây cỏ và chim, thú. Đền thờ Mẫu Thượng Ngàn có ở nhiều nơi nhưng hai nơi thờ phụng chính là Suối Mỡ, Bắc Giang và Bắc Lệ, Lạng Sơn. Nơi nào có rừng, có núi, nơi đó có đền thờ Thánh Mẫu Thượng Ngàn. Ngày hội chính của đệ nhị Thánh Mẫu là ngày 20 tháng 9 âm lịch hàng năm. Trên ban thờ Tam Tòa Thánh Mẫu, bà ngồi bên tay trái Mẫu Thượng Thiên và mặc áo màu xanh. Mẫu Thoải. Mẫu Thoải hay còn gọi là Mẫu Đệ Tam, Mẫu Thủy, cai quản miền sông nước. Thánh Mẫu Thoải phủ gắn liền với đời sống thủy sinh của người dân từ xa xưa và có liên đới trực tiếp tới thủy tổ dân tộc Việt trong buổi đầu dựng nước. Đền thờ Mẫu Thoải được dựng nhiều, hầu hết do lòng thành kính của nhân dân và ở nơi cửa sông, cửa biển chứ không có dấu tích nào của mẫu vì bà không dáng phàm. Ngày hội chính của Mẫu Thoải là ngày mùng 10 tháng 6 âm lịch hàng năm. Lễ hội được tổ chức long trọng nhất là tại đền Mẫu Thác Hàn Sơn, Hà Trung, Thanh Hóa. Vị trí của bà trong Tam Tòa Thánh Mẫu là bên tay phải của mẫu thần chủ đệ nhất và mặc áo màu trắng. Tín ngưỡng thờ mẫu ở Việt Nam nói chung và Vĩnh Phúc nói riêng, từ khi hình thành và phát triển đã được coi là trục chính trong tín ngưỡng dân gian các làng xã. Trải qua thời kỳ phát triển, từ hình ảnh các bà mụ vô danh xưng đã thấy xuất hiện một bà mẫu có nhận dạng ở vùng núi Tam Đảo. Có tiền sử là một vị thần núi Thanh Sơn Đại Vương được chép chính vào các thư tịch cổ. Đền Thanh Sơn Linh Từ phụng thờ Đức Thượng Ngàn Thánh Mẫu và chư vị tiên thánh tứ phủ, tọa lạc trên nền ngôi miếu cổ. Thờ nữ thần cai quản dãy núi Tam Đảo Thanh Sơn Đại Vương tại khu danh thắng di tích quốc gia đặc biệt Tây Thiên, Tam Đảo. Ngôi đền Thanh Sơn Linh Từ được cao hoa tráng lệ với đầy sự trang nghiêm cung kính. Từ đây, ngôi đền đêm ngày tỏa ngát khói hương, hòa cùng tiếng chuông, tiếng trống sớm chiều vang lên giữa núi rừng Tây Thiên xanh thắm, đem những lời nguyện cầu của thập phương bá tánh cho đất nước được quốc thái dân an, cho thế giới hòa bình, cho chúng nhân được an lành các khánh. Các đời sau, trong phả lục đời Hùng Vương đã xuất hiện với sự mô phỏng đầy đủ 18 thời đại, với các danh tính, danh hiệu cùng sự truy phong của các triều đại về sau. Và vị thần núi Tam Đảo trở thành một nhân vật thời huyền sử, mang lý lịch trần gian. Bà trở thành chính vương phi của Hùng Chiêu Vương thứ 7 trong thời đại các vua Hùng. Đến giữa thế kỷ 18 nâng lên thành bà quốc mẫu ghi chép trong tự điển thờ cúng của bộ lễ Triều Lê,
với danh hiệu Tam Đảo Sơn Trụ Quốc Mẫu Tối Linh Đại Vương. Có tới 50 điểm thờ cúng bà thuộc các xã của thành phố Vĩnh Yên, các huyện Bình Xuyên, Lập Thạch, Tam Dương, Tam Đảo tỉnh Vĩnh Phúc. Chùa Tây Thiên, tọa lạc tại tỉnh Vĩnh Phúc, là một trong những ngôi chùa cổ kính và linh thiêng bậc nhất Việt Nam. Nơi đây không chỉ là một trung tâm Phật giáo mà còn là một điểm du lịch hấp dẫn, thu hút đông đảo du khách thập phương. Với kiến trúc độc đáo, không gian yên tĩnh và ý nghĩa tâm linh sâu sắc, chùa Tây Thiên đã trở thành một điểm đến không thể bỏ qua cho những ai muốn tìm kiếm sự bình yên và khám phá vẻ đẹp của thiên nhiên. Chùa Tây Thiên có lịch sử hình thành từ rất lâu đời, gắn liền với nhiều truyền thuyết và câu chuyện ly kỳ. Ngôi chùa được xây dựng trên một ngọn núi cao, bao quanh bởi rừng cây xanh mát,
tạo nên một không gian thanh tịnh và linh thiêng. Kiến trúc của chùa mang đậm nét đặc trưng của Phật giáo Việt Nam, với những đường nét hoa văn tinh xảo và hệ thống cột kèo chắc chắn. Đến với chùa Tây Thiên, du khách không chỉ được chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc độc đáo mà còn có cơ hội tìm hiểu về Phật giáo, tham gia các hoạt động văn hóa và thưởng thức không khí trong lành của núi rừng. Chùa Tây Thiên là nơi để mọi người tìm kiếm sự bình yên trong tâm hồn, cầu nguyện những điều tốt đẹp và khám phá vẻ đẹp của thiên nhiên. Bàn Cờ Tiên là một địa điểm nổi tiếng tại khu du lịch Tây Thiên, tọa lạc trên đỉnh một ngọn núi cao. Theo truyền thuyết, nơi đây từng là nơi các vị tiên giáng trần để chơi cờ và thưởng ngoạn phong cảnh. Chính vì vậy, Bàn Cờ Tiên đã trở thành một địa điểm thu hút sự tò mò và khám phá của nhiều du khách. Bàn Cờ Tiên nằm trên đỉnh núi Thạch Bàn, thuộc quần thể danh thắng Tây Thiên. Để đến được đây, du khách phải vượt qua một đoạn đường khá dài và khó khăn, đòi hỏi sức khỏe và sự kiên trì. Tuy nhiên, những nỗ lực đó sẽ được đền đáp bằng khung cảnh tuyệt đẹp và không khí trong lành trên đỉnh núi. Bàn Cờ Tiên là một khối đá lớn, dài có địa thế nằm gần như độc lập trong quá trình tạo sơn khu vực này. Mũi của tảng đá hướng về hướng đồng bằng, trên đỉnh cả khối đá có khắc một bàn cờ rõ nét, từ khi nào không ai biết rõ. Có rất nhiều truyền thuyết về Bàn Cờ Tiên. Theo một số câu chuyện, bàn cờ này là nơi các vị tiên thường xuyên tụ họp để chơi cờ và thưởng ngoạn phong cảnh. Có người còn cho rằng, những đường vân trên bàn cờ chính là những dấu tích của các ván cờ đã diễn ra từ lâu.
Tổ đường Tổ Liên Hoa Sinh Tây Thiên là một công trình kiến trúc Phật giáo độc đáo, được xây dựng để tưởng nhớ và tôn vinh Đức Liên Hoa Sinh, một trong những vị tổ sáng lập của Phật giáo Mật Tông. Ngôi tổ đường này nằm trong khuôn viên của khu di tích Tây Thiên, một trong những trung tâm Phật giáo lớn nhất của Việt Nam. Đức Liên Hoa Sinh là một trong những vị tổ sáng lập của Phật giáo Mật Tông Tây Tạng. Ngài được người dân Tây Tạng tôn sùng như một vị Phật thứ hai. Với những đóng góp to lớn trong việc truyền bá Phật giáo, Đức Liên Hoa Sinh đã để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng người dân. Tổ đường Tổ Liên Hoa Sinh được thiết kế theo kiến trúc Phật giáo Kim Cương Thừa, mang đậm nét đặc trưng của Phật giáo Tây Tạng. Ngôi tổ đường được trang trí bằng những bức tranh tường, tượng Phật và các hoa văn tinh xảo, tạo nên một không gian linh thiêng và trang nghiêm.
Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên, kiệt tác tâm linh giữa lòng Tây Thiên. Tây Thiên, vùng đất linh thiêng nổi tiếng với những ngôi chùa cổ kính, là nơi tọa lạc của Đại bảo tháp Mandala, một kiệt tác kiến trúc Phật giáo Kim Cương Thừa. Ngôi tháp không chỉ là một công trình kiến trúc đồ sộ mà còn là một biểu tượng tâm linh sâu sắc, là điểm đến thu hút đông đảo du khách và Phật tử thập phương. Với kiến trúc độc đáo, Đại bảo tháp Mandala nổi bật giữa khung cảnh thiên nhiên hữu tình của Tây Thiên. Ngôi tháp được xây dựng theo phong cách Kim Cương Thừa, mang đậm nét đặc trưng của Phật giáo Tây Tạng. Mỗi chi tiết trên ngôi tháp đều mang một ý nghĩa sâu sắc, từ hình tượng hoa sen biểu tượng cho sự thanh tịnh, đến vòng tròn mandala tượng trưng cho vũ trụ. Mái tháp vươn cao như một ngọn hải đăng, soi sáng tâm hồn những người đến tham quan. Đại bảo tháp Mandala không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là một trung tâm tu tập Phật giáo. Nơi đây, các Phật tử có thể tìm đến để tu tập, thiền định và tìm kiếm sự giác ngộ. Không gian yên tĩnh, cùng với kiến trúc độc đáo của ngôi tháp đã tạo nên một không gian tâm linh lý tưởng. Tiếng chuông ngân vang trong gió, hòa quyện với tiếng chim hót, tạo nên một bản hòa ca thanh bình, giúp du khách thư giãn và tìm lại sự cân bằng trong tâm hồn. Vị trí của Đại bảo tháp Mandala trên một ngọn đồi cao cũng góp phần tạo nên vẻ đẹp hùng vĩ cho ngôi tháp. Từ đây, du khách có thể phóng tầm mắt ra xa, ngắm nhìn toàn cảnh Tây Thiên. Cảnh sắc thiên nhiên hữu tình cùng với kiến trúc độc đáo của ngôi tháp đã tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp, khiến du khách không khỏi trầm trồ. Đại bảo tháp Mandala không chỉ là một biểu tượng tâm linh mà còn là một điểm đến du lịch hấp dẫn. Du khách đến đây không chỉ được chiêm ngưỡng kiến trúc độc đáo, mà còn có cơ hội tìm hiểu về văn hóa Phật giáo, tham gia các hoạt động văn hóa, lễ hội. Việc tổ chức các khóa tu ngắn ngày, các buổi tọa đàm về Phật Pháp đã thu hút đông đảo những người quan tâm đến văn hóa tâm linh. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một minh chứng cho sự kết hợp hài hòa giữa truyền thống và hiện đại, giữa kiến trúc và tâm linh. Ngôi tháp không chỉ là một di sản văn hóa quý báu mà còn là một nguồn cảm hứng vô tận cho những ai yêu thích văn hóa Phật giáo và khám phá những giá trị tinh thần sâu sắc. Kiến trúc độc đáo và ý nghĩa tâm linh. Kiến trúc Kim Cương Thừa, ngôi tháp được thiết kế theo kiến trúc Kim Cương Thừa, một truyền thống Phật giáo nổi tiếng với những mandala tinh xảo. Mỗi chi tiết trên ngôi tháp đều mang một ý nghĩa sâu sắc, thể hiện sự hòa hợp giữa con người và vũ trụ. Mandala là một hình vẽ thiêng liêng trong Phật giáo, tượng trưng cho vũ trụ và tâm thức con người. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên được xây dựng dựa trên nguyên lý này, tạo ra một không gian thiền định lý tưởng. Các yếu tố cấu thành, ngôi tháp bao gồm nhiều phần như chân tháp, thân tháp, mái tháp, các họa tiết trang trí. Mỗi phần đều có ý nghĩa riêng và cùng nhau tạo nên một tổng thể hài hòa, cân đối. Các sự kiện văn hóa và lễ hội. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên thường xuyên tổ chức các hoạt động văn hóa, lễ hội Phật giáo như lễ hội Vơ Sắc, đây là lễ hội lớn nhất trong năm của Phật giáo, thường được tổ chức rất long trọng tại Đại bảo tháp. Các khóa tu ngắn hạn, ngôi tháp tổ chức các khóa tu ngắn hạn về thiền định, kinh tụng, giúp cho Phật tử có cơ hội tìm hiểu sâu hơn về Phật Pháp. Các buổi thuyết Pháp, các vị sư trụ trì thường xuyên tổ chức các buổi thuyết Pháp, chia sẻ kinh nghiệm tu tập và giải đáp thắc mắc cho Phật tử. Lịch sử hình thành Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một công trình kiến trúc Phật giáo độc đáo, mang đậm dấu ấn của truyền thống Kim Cương Thừa. Ngôi tháp không chỉ là một biểu tượng tâm linh mà còn là một kiệt tác kiến trúc, thu hút đông đảo du khách và Phật tử đến tham quan. Để hiểu rõ hơn về sự ra đời và ý nghĩa của ngôi tháp, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về lịch sử hình thành của nó. Quá trình hình thành và phát triển. Ý tưởng khởi nguồn, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một ý tưởng lớn được ấp ủ từ lâu, với mong muốn tạo ra một trung tâm Phật giáo, một nơi để mọi người tìm đến tu tập và tìm kiếm sự bình an. Sự tham gia của Đức Pháp Vương Gyan Wang Drukpa, Đức Pháp Vương Gyan Wang Drukpa, một trong những vị lãnh đạo tinh thần nổi tiếng của Phật giáo Tây Tạng, đã đóng vai trò quan trọng trong việc thiết kế và xây dựng ngôi tháp. Ngài đã lựa chọn địa điểm, giám sát quá trình xây dựng và truyền đạt những kiến thức sâu sắc về Phật giáo Kim Cương Thừa cho các kiến trúc sư và nghệ nhân. Quá trình xây dựng, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một quá trình công phu và tỉ mỉ. Các kiến trúc sư và nghệ nhân đã dành nhiều tâm huyết để tạo ra một công trình kiến trúc độc đáo, mang đậm dấu ấn của truyền thống Phật giáo. Khánh thành và đón nhận, sau một thời gian dài xây dựng, Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên đã được khánh thành và nhanh chóng trở thành một điểm đến tâm linh thu hút đông đảo du khách. Ý nghĩa của việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên. Tỏa sáng tinh thần Phật giáo, ngôi tháp là biểu tượng của sự giác ngộ, là nơi để mọi người tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn. Kết nối cộng đồng Phật tử, Đại bảo tháp Mandala là nơi để các Phật tử tụ họp, tu tập và chia sẻ kinh nghiệm. Phát triển du lịch tâm linh, ngôi tháp góp phần thúc đẩy du lịch tâm linh, giúp du khách hiểu rõ hơn về Phật giáo và văn hóa Việt Nam. Bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala là một đóng góp quan trọng vào việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Ý nghĩa của từng chi tiết kiến trúc. Mandala, biểu tượng của vũ trụ và tâm thức con người, mang ý nghĩa về sự hoàn hảo và cân bằng. Chân tháp, tượng trưng cho sự vững chắc và bền vững. Thân tháp, biểu thị cho sự phát triển và tiến hóa của con người. Mái tháp, tượng trưng cho trí tuệ và giác ngộ. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một kiệt tác kiến trúc và tâm linh, là điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch Vĩnh Phúc. Ngôi tháp không chỉ là một công trình kiến trúc độc đáo mà còn là một biểu tượng văn hóa, một nơi để con người tìm kiếm sự bình yên và giác ngộ. Việc bảo tồn và phát huy giá trị của Đại bảo tháp Mandala là trách nhiệm của mỗi người dân nhằm gìn giữ một di sản văn hóa quý báu cho thế hệ mai sau.